chào mừng các bạn đến với kênh The Village of Lee. Clip trước mình đã hướng dẫn cho các bạn một mẫu túi sống biển rất là dễ thương và được rất là nhiều bạn yêu thích. Thì hôm nay mình sẽ tiếp tục móc thêm một mẫu túi sống biển mới nha. Về phần nguyên liệu, ở đây là mình sẽ sử dụng len dao ồ có kích thước sợi dày dặn. Và với kích thước này thì mình sẽ móc một sợi thôi nha các bạn. Các bạn có thể chặt đôi sợi cũng được nè. Và ở đây mình sẽ phối 3 màu. Các bạn cũng có thể phối nhiều màu tương tự như cái túi sống biển clip trước nha. Ngoài len dao ồ ra thì mình có thể sử dụng len miêu được nè các bạn. Nhưng mà vì len miêu sợi nhỏ nên các bạn chặt đôi sợi cho dày dặn ha. Và ngoài len miêu ra các bạn cũng có thể sử dụng sợi simli, sợi dệt, những cái sợi mà chuyên móc túi cũng được nha các bạn. Và về phần kim móc, ở đây là mình sẽ sử dụng kim 4.5mm nha. Đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần đáy túi trước nha. Ở đây là mình sử dụng một sợi, các bạn dùng 2 sợi cho dày dặn cũng được nè. Đầu tiên mình sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Mình đẩy len từ phía trên xuống, ngón cái và ngón giữa mình giữ len. Sau đó mình đưa kim qua, vòng kim, lấy len, kéo qua, mình được một vòng tròn ma thuật. Tiếp theo mình lên 2 bính, mình vòng kim, lấy len kéo qua vòng trên kim, mình được một bính. Tiếp tục lấy len kéo qua vòng trên kim nè, mình được bính thứ hai. Sau đó tại vòng tròn mình móc vào 12 mũi kép đơn. Mình vòng một len trên kim, đưa vào vòng tròn, lấy len qua, trên kim có 3 vòng len, mình lấy len kéo qua 2 vòng đầu tiên. Sau đó kéo qua 2 vòng còn lại, mình đã xong một mũi kép đơn. Các bạn đánh dấu lại chân mũi kép đơn này để cuối hàng mình sẽ kết mũi trượt vào đây nhé. Rồi mình móc tiếp ha, mình vòng một len chân kim, đưa vào vòng tròn, lấy len qua, cũng kéo len qua 2 vòng đầu tiên nè. Tiếp tục lấy len kéo qua 2 vòng thứ hai, mình đã xong kép đơn thứ hai. Tiếp tục các bạn thực hiện tương tự như vậy cho đủ 12 mũi kép đơn nha. Kéo qua 2 vòng đầu tiên, kéo qua 2 vòng thứ hai, mình đã xong 3 kép đơn. Mình thực hiện thêm 9 kép đơn cho đủ 12 kép đơn nha. Mình đã móc xong 12 mũi kép đơn. Sau đó mình sẽ rút sợi len ngắn để cho vòng tròn nhỏ lại nhé. Và tiếp theo để kết thúc hàng, tại chân đánh dấu cũng là chân kép đơn đầu tiên, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Mình đưa kim qua chân nè, sau đó lấy len qua, rồi kéo luôn qua vòng len chân kim. Mình đã xong một mũi trượt, rồi mình siết len cho chân mũi trượt nhỏ lại ha. Đến hàng thứ hai mình tiếp tục lên 2 bính, 1, 2. Hàng này mình sẽ bắt đầu tăng. Tại chân mình vừa kết mũi trượt, mình móc vào 2 mũi kép đơn, mình vòng một len chân kim nè, đưa vào chân, lấy len, kéo qua 2 vòng đầu tiên, kéo qua 2 vòng thứ hai. Mình đã xong một kép đơn và mình cũng sẽ đánh dấu lại chân kép đơn đầu tiên này ha. Để cuối hàng mình sẽ kết mũi trượt vào cho dễ nha các bạn. Rồi tiếp tục tại chân đó mình móc thêm một mũi kép đơn nữa. Vậy là mình đã móc xong 2 kép đơn chung một chân. Thì đến chân tiếp theo mình cũng thực hiện tương tự. Mình cũng sẽ móc vào 2 mũi kép đơn. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó. Kép đơn thứ hai. Vậy là đến các chân tiếp theo các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy giúp mình nha. Tức là mỗi chân mình sẽ móc vào 2 mũi kép đơn. Mình đã móc xong đến cuối hàng rồi nè. Thì để kết thúc hàng, tại chân đánh dấu là chân mũi kép đơn đầu tiên, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Mình đưa kim qua chân, lấy len qua, rồi kéo luôn qua vòng len chân kim. Mình siết len cho cái chân mũi trượt nhỏ lại ha. Rồi đến hàng tiếp theo mình tiếp tục lên 2 bính. Tại chân vừa lên bính là cái chân mình vừa kết mũi trượt nè, mình sẽ móc vào đây một mũi kép đơn. Mình cũng sẽ đánh dấu lại chân kép đơn đầu tiên này ha. Sau đó đến chân tiếp theo thì mình sẽ móc vào 2 mũi kép đơn. Kép đơn thứ nhất, tiếp tục tại chân đó mình móc thêm một mũi kép đơn nữa để mình tăng chân nha các bạn. Kép đơn thứ hai. Vậy là hàng này mình sẽ có cụm như sau. Chân đầu tiên mình sẽ móc vào một mũi kép đơn. Thì đến chân thứ hai mình tăng chân, mình sẽ móc vào 2 mũi kép đơn cùng một chân. Kép đơn thứ nhất nè, tiếp tục tại chân đó.
Và cái đơn thứ hai, đến các chân tiếp theo các bạn cứ lặp lại tương tự như vậy giúp mình nha. Chân đầu tiên là một kép đơn, chân thứ hai thì là 2 kép đơn nha. Mình đã móc xong rồi nè, thì đến cuối hàng để kết thúc mình sẽ kết mũi trượt tại chân đánh dấu là chân kép đơn đầu tiên nha. Mình đưa kim qua chân, sau đó lấy len qua, kéo luôn qua vòng len chân kim, rồi mình siết len lại cho chân mũi trượt nhỏ lại nè. Rồi tiếp tục mình lên 2 bính cho hàng tiếp theo. Hàng này mình vẫn tiếp tục tăng, tại chân vừa lên bính mình sẽ móc vào một mũi kép đơn và mình cũng sẽ đánh dấu lại ha. Đến chân tiếp theo thì mình sẽ móc vào 2 mũi kép đơn chung một chân nha. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó. Và 2 kép đơn, rồi đến chân thứ ba thì mình lại móc vào một mũi kép đơn. Vậy là mình đã xong cụm đầu tiên. Mình móc theo phương pháp tản mũi á, đáng lý ra mình sẽ móc liên tiếp 2 chân, thì ở đây mình sẽ chia ra. Chân đầu tiên là mình móc 1, chân thứ hai mình tăng, thì đến chân thứ ba mình lại móc 1, rồi đến các chân tiếp theo mình lặp lại ha. Chân đầu tiên là mình móc 1 mũi kép đơn nè, thì đến chân thứ hai mình tăng chân, mình móc vào 2 mũi kép đơn. Kép đơn thứ nhất nè, tiếp tục tại chân đó. Và kép đơn thứ hai thì đến chân thứ ba mình sẽ móc một kép đơn. Mình cũng xong cụm thứ hai, đến các chân tiếp theo các bạn cứ lặp lại tương tự như vậy giúp mình nha. Chân đầu tiên mình sẽ móc một mũi kép đơn, đến chân thứ hai mình sẽ móc vào 2 kép đơn là mình tăng chân, thì đến chân thứ ba mình lại móc một mũi kép đơn. Các bạn thực hiện như vậy cho đến cuối hàng. Cuối hàng để kết thúc hàng tại chân đánh dấu là chân mũi kép đơn đầu tiên, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Rồi đến hàng tiếp theo mình tiếp tục lên 2 bính. 1 2. Chân vừa lên bính mình sẽ móc vào một mũi kép đơn. Rồi mình cũng đánh dấu lại chân đó ha. Tiếp tục chân tiếp theo mình cũng sẽ móc vào một mũi kép đơn. Chân tiếp theo nữa mình cũng móc một mũi kép đơn. Mình đã xong 3 chân liên tiếp, thì đến chân thứ tư mình sẽ tăng chân, mình móc vào 2 mũi kép đơn. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó mình móc thêm một mũi kép đơn nữa ha. Vậy là mình đã tăng chân xong. Vậy là hàng này mình sẽ có cụm như sau. 3 chân đầu tiên mỗi chân là mình móc một mũi kép đơn nè. Kép đơn thứ nhất, tiếp tục chân tiếp theo. Kép đơn thứ hai, tiếp tục chân tiếp theo. Và kép đơn thứ ba thì đến chân thứ tư mình tăng chân, mình móc vào 2 mũi kép đơn cùng một chân nhé. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó mình móc thêm một kép đơn nữa ha. Vậy là mình tăng chân xong. Các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến cuối hàng nha. 3 chân đầu tiên là mình móc một kép đơn, đến chân thứ tư thì mình tăng chân. Đến cuối hàng thì mình cũng sẽ kết mũi trượt tại chân đánh dấu là chân kép đơn đầu tiên ha. Rồi mình siết lên lại nè. Đến hàng tiếp theo mình lên 2 bính. 1 2. Hàng này mình sẽ bắt đầu tản mũi nha. Chân vừa lên bính mình sẽ móc vào một mũi kép đơn nè. Rồi các bạn đánh dấu lại chân đó giúp mình nha. Tiếp tục đến chân tiếp theo mình cũng sẽ móc vào một mũi kép đơn. Đến chân thứ ba thì mình tăng chân, mình sẽ móc vào 2 mũi kép đơn nha. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó. Và 2 kép đơn. Rồi bây giờ mình sẽ có cụm như sau. 4 chân đầu tiên, mỗi chân là mình sẽ móc một mũi kép đơn. Kép đơn thứ nhất nè, chân tiếp theo cũng là một kép đơn ha. Kép đơn thứ hai, chân tiếp theo cũng là một kép đơn. Kép đơn thứ ba và chân tiếp theo cũng là một kép đơn. Mình được kép đơn thứ tư thì đến chân tiếp theo là chân thứ năm mình sẽ tăng chân, mình móc vào 2 mũi kép đơn nha. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó mình móc thêm một kép đơn nữa ha.
Vậy là mình đã tăng chân xong. Đến các chân tiếp theo mình lặp lại tương tự. 4 chân đầu tiên mình sẽ móc mỗi chân là một kép đơn, thì đến chân thứ 5 mình tăng, mình móc vào 2 mũi kép đơn, và các bạn thực hiện như vậy cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng mình còn 2 chân nè, vì ở đầu hàng mình đã tản mũi nên cuối hàng mình dư 2 chân, thì bây giờ mỗi chân mình sẽ móc vào một mũi kép đơn nha. Một kép đơn nè, tiếp tục chân tiếp theo cũng là một mũi kép đơn, thì để kết thúc hàng mình sẽ kết mũi trượt tại chân mũi kép đơn đầu tiên nha, là cái chân mình đánh dấu nè. Rồi mình siết len lại, rồi đến hàng tiếp theo mình tiếp tục lên 2 bính. Hàng này mình sẽ có cụm như sau: 5 chân đầu tiên, mỗi chân là mình móc một mũi kép đơn nha. Chân vừa lên bính mình móc một kép đơn nè, và mình cũng sẽ đánh dấu lại chân đó ha. Tiếp tục chân thứ 2 mình cũng sẽ móc vào một mũi kép đơn. Chân thứ 3 mình cũng sẽ móc vào một mũi kép đơn. Chân thứ 4 mình cũng sẽ móc một mũi kép đơn. Chân thứ 5 cũng là một mũi kép đơn ha. Và đến chân thứ 6 thì mình tăng chân, mình móc vào 2 mũi kép đơn. Kép đơn thứ nhất nè, tiếp tục tại chân đó. Và kép đơn thứ 2, vậy là hàng này mình sẽ có cụm như sau: 5 chân liên tiếp, mỗi chân là mình móc một kép đơn, thì đến chân thứ 6 mình sẽ tăng chân, mình móc vào 2 mũi kép đơn. Các bạn thực hiện như vậy cho đến cuối hàng nhé. Đến cuối hàng mình cũng sẽ kết mũi trượt tại chân đánh dấu nè các bạn. Rồi tiếp tục mình lên 2 bính, 1, 2. Hàng này mình sẽ có cụm như sau: 6 chân đầu tiên, thì mỗi chân mình sẽ móc vào một mũi kép đơn nha. Chân đầu tiên là chân vừa lên bính nè, mình móc một kép đơn, sau đó mình sẽ đánh dấu lại nhé. Tiếp tục chân thứ 2 mình cũng móc vào một mũi kép đơn. Tiếp tục chân thứ 3 mình cũng móc một mũi kép đơn. Chân thứ 4 cũng là một mũi kép đơn. Chân thứ 5 mình cũng móc một mũi kép đơn. Chân thứ 6 mình cũng móc một mũi kép đơn. Thì đến chân thứ 7 mình sẽ tăng chân, mình móc vào 2 mũi kép đơn cùng một chân. Kép đơn thứ nhất tiếp tục tại chân đó. Và kép đơn thứ 2. Vậy là hàng này mình sẽ có cụm như sau: 6 chân đầu tiên, mỗi chân mình móc một mũi kép đơn, thì đến chân thứ 7 mình tăng, mình móc vào 2 mũi kép đơn. Các bạn thực hiện như vậy cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng tại chân đánh dấu mình sẽ móc vào một mũi trượt. Vậy là mình đã hướng dẫn xong phần đáy túi, bây giờ mình sẽ móc liền lên phần thân túi luôn nha. Đầu tiên là mình lên một bính. Hàng này mình sẽ bắt đầu móc họa tiết sóng biển nha. Tại chân vừa lên bính mình móc vào một mũi đơn, mình đưa kim qua chân, lấy len lên. Trên kim mình có 2 vòng len, mình lấy len kéo qua 2 vòng. Mình đã xong một mũi đơn. Các bạn đánh dấu lại chân đó giúp mình, để cuối hàng mình sẽ kết mũi trượt vào đây nhé. Tiếp theo mình lên một bính, mình bỏ qua một chân, mình sẽ móc tiếp vào chân tiếp theo một mũi nửa kép, mình vòng một len trên kim, đưa vào chân, lấy len qua. Trên kim mình có 3 vòng len, mình lấy len kéo hết qua 3 vòng. Mình đã xong một mũi nửa kép. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Tiếp tục mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Kép đôi thì mình sẽ vòng 2 vòng len trên kim. Sau đó mình đưa vào chân, lấy len qua. Trên kim mình có 4 vòng len, mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên trước nè. Tiếp tục kéo qua 2 vòng len lần thứ 2 và kéo qua lần thứ 3. Mình đã xong một kép đôi. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Mình tiếp tục vòng 2 vòng len trên kim. Kép đôi thì mình sẽ kéo qua 2 vòng len đầu tiên nè, tiếp tục kéo qua 2 vòng len lần thứ 2 và mình kéo qua 2 vòng len còn lại. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục mình bỏ qua một chân,
móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Kép đơn thì mình chỉ vòng một vòng len thôi ha. Kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len còn lại, sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép, mình vòng một len nè, đưa vào chân, lấy len qua, nửa kép thì mình sẽ kéo hết qua 3 vòng len trên kim luôn ha. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa mình cũng móc một mũi đơn. Vậy là mình đã xong họa tiết sóng biển đầu tiên. Đến các chân tiếp theo các bạn lặp lại tương tự họa tiết sóng biển này giúp mình nhé. Đầu tiên là mình sẽ móc vào một mũi đơn, sau đó lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Nửa kép thì mình kéo hết qua 3 vòng len luôn ha. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Kép đơn thì đơn giản rồi các bạn ha. Mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên nè, kéo qua 2 vòng len lần thứ hai, sau đó lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Kép đôi thì mình vòng 2 vòng len trên kim. Rồi mình sẽ kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len lần thứ hai và kéo qua 2 vòng len lần thứ ba. Sau đó mình lên một bính, mình bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Kép đôi là mình vòng 2 vòng len nha các bạn, nhớ chỗ đó giúp mình ha. Mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len lần thứ hai và kéo qua 2 vòng len còn lại. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Kép đơn thì mình chỉ vòng một vòng len thôi nè, kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len còn lại. Sau đó mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Nửa kép thì mình kéo hết qua 3 vòng len luôn nha các bạn. Sau đó mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào 2 chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi đơn ha. Một mũi đơn nè, chân tiếp theo cũng là một mũi đơn. Vậy là mình đã xong cụm sóng thứ hai. Đến các chân tiếp theo các bạn cứ thực hiện tương tự cụm sóng này cho mình nha. Mình còn 4 cụm sóng nữa đó các bạn. Sau khi móc đến cuối hàng mình đã xong 6 cụm sóng thì tiếp theo mình sẽ kết mũi trượt tại chân đánh dấu, cũng là chân mũi đơn đầu tiên. Mình siết lên lại nè, sau đó mình lên một bính, xoay lên lại. Tại chân đầu tiên, đây là chân mũi đơn cuối cùng nè của hàng vừa rồi, thì mình sẽ móc vào một mũi đơn. Các bạn đánh dấu lại chân mũi đơn này giúp mình ha. Tiếp tục đến chân mũi đơn tiếp theo mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Đến khoảng trống nhỏ đây là khoảng trống một bính nè các bạn đừng bỏ sót nha. Mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Tiếp tục đây là chân của mũi nửa kép, mình sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục đây là khoảng trống một bính nè, mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục đến chân mũi kép đơn mình sẽ móc vào một mũi đơn. Đến khoảng trống một bính tiếp theo nè các bạn, mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục đến chân tiếp theo mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Đến chân tiếp theo là chân của một bính là khoảng trống, mình cũng móc một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa mình cũng móc một mũi đơn. Tiếp tục đến khoảng trống mình móc một mũi đơn. Hàng này tuy đơn giản nhưng mà dễ bị sót chân nha các bạn. Cứ mỗi chân và một khoảng trống một bính thì mình sẽ móc vào một mũi đơn. Và các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến cuối hàng và đếm cho mình đủ 96 mũi đơn nha. Mình đã móc xong 96 mũi đơn rồi thì để kết thúc hàng, tại chân đánh dấu là chân mũi đơn đầu tiên, mình sẽ kết vào một mũi trượt. Sau đó mình lên thêm một bính nữa và mình cắt len, mình sẽ đổi màu cho hàng tiếp theo. Để bắt đầu hàng tiếp theo, mình sẽ đưa kim vào chân mũi trượt là cái chân này bên tay phải. Bây giờ mình sẽ xoay lên lại thì chân mũi trượt lúc này của mình sẽ nằm ở bên tay trái nha. Do mới nãy mình siết cái chân mũi trượt nhỏ quá nên mình khó đưa kim qua nè. Rồi sau đó mình sẽ lấy len mới qua. Rồi bây giờ mình lên một bính. Đến chân tiếp theo là chân mũi đơn cuối của hàng vừa rồi, cũng là chân mũi đơn đầu tiên để mình móc vào ha. Thì mình sẽ móc vào một mũi đơn nè.
Rồi các bạn đánh dấu lại chân mũi đơn này ha. Cuối hàng mình sẽ kết mũi trượt vào đây cho dễ nhé. Rồi chân tiếp theo mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Hàng này thì đơn giản lắm các bạn, cứ mỗi chân các bạn móc cho mình một mũi đơn là được nha. Mình cũng sẽ giấu len thừa vào luôn nha. Rồi chân tiếp theo mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Các bạn thực hiện cho mình đủ 96 mũi đơn nha. Mình đã móc xong 96 mũi đơn rồi nè, thì tiếp theo mình sẽ kết mũi trượt tại chân đánh dấu là chân mũi đơn đầu tiên nha. Rồi đến hàng tiếp theo mình lên 5 bính, 1, 2, 3, 4 và 5. Sau đó mình xoay lên lại. Dây 5 bính này mình coi là một mũi kép đôi và lên một bính rồi, thì tiếp theo mình bỏ qua một chân nè, mình móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi ha. Mình đang móc một nửa cụm sóng đang đi xuống đó các bạn. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Tiếp tục mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Nửa kép thì mình kéo hết qua 3 vòng len luôn ha. Sau đó mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào hai chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi đơn. Mình xong một mũi đơn rồi nè, chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Vậy là mình đã xong một nửa của cụm sóng đi xuống. Rồi bây giờ mình sẽ móc full một cụm sóng cho các chân tiếp theo nha. Đầu tiên là mình sẽ móc một mũi đơn. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Sau đó lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Sau đó lên một bính. Mình đã xong nửa cụm sóng đi lên, bây giờ mình sẽ móc nửa cụm sóng đi xuống, tức là mình móc đối xứng lại đó các bạn. Bây giờ mình sẽ móc một mũi kép đôi ha. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Mình đang móc xuống nè. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Nửa kép thì mình kéo hết qua luôn ha. Rồi mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào hai chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa mình cũng móc một mũi đơn. Vậy là mình đã xong hai mũi đơn, cũng là xong một cụm sóng. Bây giờ đến các chân tiếp theo mình sẽ thực hiện full cụm sóng như vậy nhé. Tức là các bạn thực hiện cho mình thêm 4 cụm tương tự nhé. Mình đã móc xong 5 cụm sóng rồi, thì ở đây mình còn 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Mình còn 6 chân. Thì bây giờ mình sẽ móc nửa cụm sóng còn lại. Mình sẽ móc cụm sóng đi lên. Đầu tiên là một mũi đơn. Sau đó lên một bính, mình bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Sau đó mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Sau đó mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Nhưng vì dây 5 bính này được tính là một kép đôi rồi, thì các bạn đếm qua cho mình một chân. Mình sẽ kết mũi trượt tại chân thứ tư của dây 5 bính này nha. Vậy là mình đã móc xong nửa cụm sóng còn lại. Rồi đến hàng tiếp theo mình lên một bính, xoay lên lại. Vì dây 5 bính được tính là một chân mũi kép đôi, thì tại cái chân ở phía trên đó là chân mũi trượt, là cái chân này nè các bạn, thì mình sẽ móc vào một mũi đơn nha. Vì là do đây là chân mũi trượt nên mình sẽ hơi khó đưa kim qua một xíu, các bạn thông cảm ha. Rồi mình móc vào một mũi đơn nè. Rồi các bạn đánh dấu lại chân mũi đơn này giúp mình nha. Rồi tiếp theo khoảng trống một bính mình sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục đây là chân kép đơn, mình sẽ móc vào một mũi đơn. Khoảng trống một bính tiếp theo nè, mình cũng móc một mũi đơn. Đây là chân của nửa kép, mình sẽ móc vào một mũi đơn. Và ở đây là có một cái khoảng trống một bính nè, các bạn đừng bỏ sót nha. Mình sẽ móc vào một mũi đơn. Đến chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Hàng này thì đơn giản rồi các bạn, mỗi chân các bạn đều móc cho mình một mũi đơn nha. Và các bạn nhớ là đếm đủ 96 mũi đơn nha các bạn. Rồi khoảng trống một bính tiếp theo là khoảng trống nhỏ nè, mình móc một mũi đơn.
chân nửa kép mình sẽ móc một mũi đơn. Nửa kép thì mình hơi khó đưa kim qua một xíu ha. Rồi đến khoảng trống một bính nè. Rồi đến chân kép đơn, khoảng trống một bính, kép đôi, khoảng trống một bính, kép đôi. Đó, các bạn cứ thực hiện mỗi chân là một mũi đơn nhé. Đến cuối hàng, ở đây là mình còn một chân nè, thì mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Vậy là mình đã đủ 96 mũi đơn nha các bạn. Và để kết thúc hàng, tại chân đánh dấu là chân mũi đơn ở đầu hàng, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Sau đó mình lên thêm một bính nữa và mình cắt len, mình sẽ đổi màu cho hàng tiếp theo. Mình cũng sẽ bắt đầu tại chân mũi trượt là cái chân bên tay phải đây. Khi mà mình xoay len lại để cho hàng tiếp theo thì chân mũi trượt sẽ nằm ở bên tay trái. Mình đưa kim qua nha, bởi vì mới nãy mình siết cái chân mũi trượt nó bị nhỏ lại nên mình hơi khó đưa kim qua nè. Rồi cái sợi len này mình sẽ vắt chân kim để tí nữa mình giấu đi ha. Rồi bây giờ mình lấy len mới qua nè. Sau đó mình lên một bính cái chân mũi trượt đó mình sẽ bỏ qua nha các bạn, mình không móc vào ha, mình không có tính là một chân ha. Mình sẽ móc vào chân mũi đơn tiếp theo. Đó là chân mũi đơn cuối của hàng vừa rồi, thì cũng là chân mũi đơn đầu tiên để mình cần móc vào ha. Và mình móc một mũi đơn nè, rồi mình cũng đánh dấu lại để cuối hàng mình sẽ kết mũi trượt vào đây ha. Hàng này thì đơn giản lắm các bạn, mỗi chân các bạn đều móc cho mình một mũi đơn. Và các bạn giấu len thừa giúp mình luôn ha. Rồi chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn nè. Chân tiếp theo cũng tương tự ha, mình cũng móc vào một mũi đơn. Hàng dưới mình có 96 mũi đơn thì hàng này mình cũng sẽ móc tổng cộng 96 mũi đơn nha các bạn. Mình đã móc xong mũi đơn thứ 96. Để kết thúc hàng tại chân mũi đơn đầu tiên là cái chân mình đánh dấu, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Đến hàng tiếp theo mình lên một bính, xoay lên lại. Hàng này mình sẽ móc tương tự như hàng cụm sóng màu trắng này nhé. Đầu tiên các bạn chú ý giúp mình, cái chỗ mà mình đang chỉ, đây là cái chân của mũi trượt, mình không tính nha. Mình sẽ móc vào chân tiếp theo, cũng là chân mũi đơn cuối của hàng vừa rồi, thì là chân mũi đơn đầu tiên của hàng này nha các bạn. Mình móc vào một mũi đơn nè, các bạn đánh dấu lại chân đó giúp mình. Tiếp theo mình lên một bính, rồi mình bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Hàng này mình sẽ móc full một cụm sóng luôn nha các bạn. Rồi mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Tiếp tục lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Rồi mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Rồi mình lên một bính nè, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào hai chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi đơn. Mình đã xong mũi đơn đầu tiên, rồi chân thứ hai cũng là một mũi đơn, mình đã xong hai mũi đơn. Vậy là mình cũng đã xong cụm sóng đầu tiên. Đến các chân tiếp theo các bạn thực hiện tương tự cụm sóng như vậy giúp mình nhé. Mình đã móc đủ 6 cụm sóng rồi, thì để kết thúc hàng tại chân đánh dấu, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Sau đó mình lên một bính, xoay lên lại, đây là chân mũi trượt, mình không tính là một chân nha các bạn. Mình sẽ móc vào chân tiếp theo là chân mũi đơn cuối của hàng vừa rồi, thì cũng là chân mũi đơn của hàng này nha. Mình cũng móc vào một mũi đơn nè, các bạn đánh dấu lại chân đó giúp mình nha. Rồi đến chân tiếp theo mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Đến khoảng trống một bính nhỏ nè, các bạn đừng sót cái chân này nha, mình sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục đây là chân của nửa kép, mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục khoảng trống tiếp theo nè, mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo mình cũng sẽ móc một mũi đơn.
khoảng trống một bính nè, mình cũng móc một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Hàng này các bạn cứ móc cho mình mỗi chân là một mũi đơn nha. Đó, mình sẽ móc tổng cộng 96 mũi đơn nha các bạn. Ở đây là mình còn một chân mũi đơn, cũng là chân mũi đơn đầu tiên của hàng vừa rồi á. Mình sẽ móc vào một mũi đơn ha. Vậy là mình đã đủ 96 mũi đơn. Thì để kết thúc hàng tại chân đánh dấu, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Rồi sau đó mình lên thêm một bính nữa và mình cắt len. Mình sẽ tiếp tục đổi màu cho hàng tiếp theo. Đến hàng tiếp theo thì mình xoay lên lại. Mình cũng sẽ bắt đầu tại chân mũi trượt nằm bên tay trái này các bạn. Mình sẽ đưa kim qua ha. Rồi sau đó mình lấy len mới qua. Sau đó mình lên một bính. Hàng này mình sẽ thực hiện tương tự như là hàng mũi đơn, tức là hàng số 3 của cụm sóng thứ hai nha các bạn. Móc tới đây rồi chắc các bạn cũng có thể nắm được quy luật của một cụm sóng là mình gồm 3 hàng nhỏ. Đầu tiên là một hàng mũi đơn, sau đó là một hàng cụm sóng và cuối cùng là một hàng mũi đơn. Rồi cái cụm sóng vừa rồi cũng tương tự nè các bạn, cũng là một hàng mũi đơn, một hàng cụm sóng và một hàng mũi đơn. Bây giờ mình móc đến cụm sóng thứ tư cũng gồm 3 hàng, thì hàng đầu tiên mình cũng móc một mũi đơn nè. Và các bạn nhớ giúp mình cái chân mình vừa lấy len và lên một bính đó là chân mũi trượt, mình không tính ha. Mình sẽ móc vào chân tiếp theo, đó là chân mũi đơn của hàng vừa rồi, thì cũng là chân mũi đơn cho hàng tiếp theo này nha các bạn. Mình móc vào một mũi đơn nè. Mình cũng đánh dấu lại chân này ha. Hàng này thì đơn giản rồi các bạn ha. Cứ mỗi chân các bạn đều móc cho mình một mũi đơn. Chân tiếp theo nè, mình cũng móc một mũi đơn. Chân tiếp theo nữa mình cũng móc một mũi đơn. Cứ mỗi chân các bạn móc cho mình một mũi đơn cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng mình sẽ kết mũi trượt tại chân mũi đơn đầu tiên, cũng là chân mình đánh dấu nè. Rồi đến hàng tiếp theo mình sẽ thực hiện tương tự như hàng số 4 của cụm sóng thứ hai nha. Đầu tiên là mình sẽ lên 5 bính. 1 2 3 4 và 5. Sau đó mình xoay lên lại. Tại mũi đơn cuối của hàng vừa rồi là mũi đơn đầu tiên mình sẽ bỏ qua. Mình sẽ móc vào mũi đơn tiếp theo một mũi kép đôi. Cái này là mình sẽ móc một nửa của cụm sóng nha các bạn. Mình đang móc đi xuống nè. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Sau đó mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Sau đó lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào hai chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi đơn. Một mũi đơn nè, rồi chân tiếp theo, mũi đơn thứ hai. Vậy là mình đã móc xong nửa cụm sóng đi xuống. Đến cái chân tiếp theo mình sẽ móc full một cụm sóng nha các bạn. Và cách móc như sau. Đầu tiên là mình sẽ móc một mũi đơn. Sau đó mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Rồi mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Rồi mình lên một bính, tiếp tục bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đôi. Bây giờ mình đang móc cụm sóng đi xuống ha. Rồi mình lên một bính nè, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào hai chân cuối, mỗi chân là một mũi đơn. Một mũi đơn nè, rồi chân tiếp theo cũng là một mũi đơn ha. Vậy là mình đã xong một cụm sóng. Đến các chân tiếp theo các bạn cứ thực hiện full một cụm sóng như vậy giúp mình nha. Tức là mình sẽ thực hiện thêm 4 cụm sóng nữa cho đến còn 6 chân cuối nha. Mình đã móc xong full 5 cụm sóng thì cuối hàng mình còn 6 chân nè. Mình sẽ móc một nửa cụm sóng còn lại nha. Mình sẽ móc cụm sóng đi lên. Đầu tiên là mình móc một mũi đơn.
Sau đó lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi nửa kép. Tiếp tục lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Rồi mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo. Nhưng vì dây 5 bính này được tính là một kép đôi rồi thì các bạn đếm qua cho mình một chân. Mình sẽ móc mũi trượt vào chân thứ hai của dây 5 bính từ trên đếm qua ha. Vậy là mình đã xong cụm sóng thứ 6 rồi đó các bạn. Bây giờ mình lên một bính, xoay lên lại. Tới đây mình cũng còn một lưu ý nhỏ nữa nè. Đây là chân mũi trượt nằm ở trên dây 5 bính, nhưng vì dây 5 bính được tính là một chân nên chân mũi trượt cũng được tính là một chân nha các bạn. Và tại chân đó mình sẽ móc vào một mũi đơn. Vì mình hay có thói quen siết cái chân mũi trượt cho nó nhỏ lại á, nên mình khó lấy len nè. Rồi mình móc một mũi đơn ha. Rồi các bạn đánh dấu lại chân đó giúp mình. Rồi chân tiếp theo là khoảng trống một bính nè, mình sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục chân tiếp theo là mũi kép đơn nè, mình móc một mũi đơn. Khoảng trống một bính mình cũng móc vào một mũi đơn. Đến mũi nửa kép nè, mình cũng sẽ móc vào một mũi đơn. Tiếp tục khoảng trống một bính, các bạn đừng bị sót cái khoảng trống đó nha. Rồi đến các chân tiếp theo mình cứ móc mỗi chân là một mũi đơn. Và các bạn nhớ là đếm lại cho đủ 96 mũi đơn nhé. Đến cuối hàng ở đây là mình còn một chân nè, mình cũng sẽ móc vào đây một mũi đơn. Vậy là mình đã đủ 96 mũi đơn. Thì để kết thúc hàng, tại chân đánh dấu mình sẽ móc vào một mũi trượt. Sau đó mình lên thêm một bính nữa và mình cắt len. Mình sẽ tiếp tục đổi màu cho hàng tiếp theo. Vậy là mình đã móc xong cụm sóng thứ tư, gồm 3 hàng nhỏ là hàng 9, hàng 10 và hàng 11. Thì đến cụm sóng thứ 5, gồm hàng 12, 13 và 14 thì mình sẽ lặp lại tương tự như cụm sóng thứ 3, gồm một hàng mũi đơn, một hàng cụm sóng. Là cái hàng này mình sẽ móc full 6 cụm sóng và cuối cùng là một hàng mũi đơn. Và các bạn chú ý là đếm đủ 96 mũi đơn giúp mình ha. Và cứ mỗi cụm sóng mình sẽ bắt đầu tại chân của mũi trượt. Mình xoay lên lại thì nó sẽ nằm ở bên tay trái nha các bạn. Đến cụm sóng thứ 6, gồm hàng 15, 16 và 17 thì mình sẽ thực hiện tương tự như cụm sóng thứ tư, gồm 3 hàng nhỏ. Đầu tiên là một hàng mũi đơn, sau đó đến hàng của sóng thì ở đầu hàng mình sẽ móc một nửa của cụm sóng trước. Sau đó mình sẽ móc full 5 cụm sóng và đến cuối hàng mình sẽ móc một nửa cụm sóng còn lại. Và đến hàng tiếp theo lại là một hàng mũi đơn. Vậy là đến cái hàng tiếp theo các bạn cứ xen kẽ cụm sóng thứ 3 và cụm sóng thứ 4 giúp mình cho đến khi đạt được cái độ dài thân túi mà các bạn mong muốn nha. Sau khi đạt được độ dài túi mà mình mong muốn, ở đây là mình đã móc xong 9 cụm sóng thì tiếp theo mình sẽ móc phần quai túi. Và có rất là nhiều kiểu móc quai túi nên các bạn có thể lựa chọn theo sở thích nha. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một kiểu mới. Mình sẽ dùng 3 sợi cho dày dặn. Đầu tiên mình sẽ tạo một nút thắt, mình đẩy lên từ phía trên xuống, ngón cái và ngón giữa mình giữ lên, mình đưa kim qua, vòng kim, lấy lên, kéo qua, thả tay, rút lên. Mình đã được một nút thắt rồi nè. Sau đó sợi len ở phía dưới mình sẽ vắt lên trên kim như thế này để mình tạo được một vòng len. Sau đó mình lấy len kéo qua 2 vòng len ở trên kim. Vì do mình dùng 3 sợi len nên mình kéo qua nó hơi bị vướng nha. Mình đã xong một mũi trượt. Tiếp theo tại vòng len, đây là cái chân của mũi trượt ha, mình sẽ đưa kim ngược về. Vì mình dùng 3 sợi nên các bạn luồn qua 3 sợi giúp mình nha. Trên kim lúc này mình có 2 vòng len nè. Mình tiếp tục lấy len kéo hết qua 2 vòng len. Mình xong mũi thứ 2, tiếp tục tại chân mũi trượt vừa rồi mình lại đưa kim về. Tiếp tục mình lấy len kéo qua 2 vòng len trên kim. Mình đã xong mũi trượt thứ 3, tiếp tục chân mũi trượt vừa rồi mình lại đưa kim về nè. Tiếp tục lấy len kéo qua hết luôn. Mình đã xong chân thứ 4, rồi mình kéo len lên một xíu ha. Mình đưa kim ngược về chân thứ 4 nè, lấy len kéo hết qua 2 vòng, mình được chân thứ 5. Tiếp tục đưa kim ngược về chân thứ 5. Bạn nhớ là mình cũng móc vừa tay thôi ha, để cho cái sợi dây túi của mình nó không có bị cong quá nha.
mình đã xong chân thứ 6. Các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến khi đạt được độ dài dây túi mà các bạn mong muốn nha. Ở đây là mình đã móc được 130 cm rồi nè. Thì tiếp theo mình sẽ lên thêm một bính nữa và mình cắt len. Và các bạn chừa cho mình một đoạn len dài để tí nữa mình sẽ may dây túi vào nha. Tiếp theo là mình sẽ luồn dây túi vào miệng túi. Các bạn để ý 2 cụm sống ở phía trước và 2 cụm sống ở phía sau mình sẽ để như thế này. Và phần miệng túi bên tay phải là gồm một cụm sống mà mình chập đôi lại. Bên tay trái cũng tương tự nè. Mình làm vậy để cho phần túi được đều nhau hơn. Và phần một cụm sống ở bên tay phải mình sẽ đếm vào. Đó, các bạn muốn xỏ vô cái khoảng trống nào cũng được nha, miễn là 2 khoảng trống đó đối xứng nhau là được. Rồi bây giờ mình sẽ luồn dây túi vào. Mình đưa dây túi từ mặt túi ở phía trước qua mặt túi ở phía sau. Sau đó tiếp tục đến phần miệng túi bên tay trái. Ở bên kia mình sẽ đưa vào khoảng trống thứ 2. Thì bên này mình cũng sẽ đưa vào khoảng trống thứ 2 nha các bạn. Và mình sẽ đưa vào khoảng trống ở phía sau. Sau đó phần dây còn lại mình sẽ đưa từ khoảng trống ở phía trước vào để mình may vào. Và mình sẽ tạo được 2 kiểu túi. Một là mình có thể xách tay, 2 là mình có thể đeo chéo, mình rút thành một dây mình đeo chéo cũng được các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ may 2 đoạn dây này lại với nhau nha. Sau khi mình rút nút thật là chặt rồi thì mình sẽ cắt bớt đi. Mình sẽ dùng một đoạn len để mình may thôi nè. Sau khi may dây túi xong thì tiếp theo mình sẽ trang trí túi. Ở đây là mình sẽ trang trí một móc khóa sứa biển rất là dễ thương luôn ha. Và cách móc sứa biển này thì mình sẽ ra ở clip sau nha các bạn. Và tiếp theo mình sẽ trang trí bằng một con ốc xoắn ha. Và video hướng dẫn móc con ốc xoắn này mình sẽ ra sau nha. Rồi tiếp theo mình sẽ trang trí một con ốc khế rất là dễ thương nè. Và cuối cùng mình sẽ trang trí thêm một cụm san hô nữa ha. Và tất cả những con vật trang trí ở đây mình sẽ ra video ở clip sau, các bạn nhớ đón xem nha. Ngoài ra mình sẽ dùng một cái đầu đinh tròn như thế này để mình làm cài túi nha các bạn. Và để chiếc túi trông hoàn hảo hơn khi mình đựng đồ không có bị lọt qua những cái khoảng trống của họa tiết đó các bạn, thì các bạn có thể mua thêm một túi lót hoặc túi rút với cái size túi này, mình sẽ bỏ vào bên trong để mình mang túi cho nó đẹp hơn ha. Vậy là cuối cùng video hướng dẫn móc chiếc túi sóng biển kiểu 2 của mình cũng đã hoàn tất rồi. Mình chúc các bạn thành công nha. Các bạn thấy clip hay đừng quên cho mình một tim và một follow ủng hộ mình nhé.